Thời gian gần đây, tình trạng hằn vệt bánh xe, ổ gà trên quốc lộ 51 ngày càng nghiêm trọng. Trên toàn tuyến có khoảng 186.000 m2 mặt đường hư hỏng cần sửa chữa. Trong đó, diện tích hư hỏng nặng cần xử lý ngay là gần 100.000 m2. Ngoài ra, trên tuyến có gần 7.000 m2 vạch sơn đường bị mòn mờ. Tình trạng hư hỏng xuống cấp tại quốc lộ 51 gây mất an toàn giao thông. Trong 9 tháng của năm 2024, trên tuyến xảy ra 38 vụ tai nạn giao thông, khiến gần 50 người chết và bị thương. Quốc lộ 51 dài 86 km từ Đồng Nai đến Bà Rịa Vũng Tàu. Từ tháng 1 năm 2023, tuyến đường tạm dừng thu phí, song đến nay các bên vẫn đang trong quá trình thương thảo để xác định cụ thể thời gian dừng thu phí chính thức. Vì thế, tuyến đường vẫn chưa xác lập quyền sở hữu toàn dân, các trạm thu phí trên tuyến chưa được tháo dỡ.